Thế ở Việt Nam là Hà Nội vẫn Xin bình thường chứ sao, đâu có lạnh đâu nè, vẫn cắm 2 cái sừng cho mấy ổng đàng hoàng, thấy chưa? nói cái khẩu không dám nói đâu mà muốn cho đi quá. Đó, thấy sừng không? Sừng mà thằng Tây Giác nó mới chịu à. Chị xài nước hoa không? Không, Lạnh chân tao Hầm Hương nó đâu có cần xài nước hoa đâu. tao già rồi, tao đâu cần với chân chi này. Như tao có cần không? Vì Tao khỏi đi nhẹ có chút xíu à. ra đây thấy làm sao? Ra đây nó rất là lạnh. Lạnh dữ chưa? Là lạnh dữ chưa? Có lạnh gì Nói đâu. chung là không khí thì không khí nó rất là dịu mát. Cảm thấy da mình nó hơi khô thì mình dùng xịt khoáng xong chống nắng. Đấy, vẫn đẹp như thường. Nè, buổi tối đắp miếng mặt nạ, sáng không cần phải xài gì hết nè. Đi chơi phố nè.